Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến kênh Mốt Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi mèo mẹ ôm mèo con như thế này, hết sức là dễ thương luôn ha. Ở đây thì một mèo mẹ trắng và ôm mèo con màu sô cô la nè. Rất là xinh luôn. Cái này chắc bé giống cha á các bạn, không có giống mèo mẹ ha. Ở bên đây thì mình phối cái màu kem với lại bé mèo này, nó màu hơi nâu nâu xám xám một xíu, hàng dễ thương lắm luôn. Ở đây thì chúng ta có cái phần khóa kéo nè các bạn. Đó, ở bên trong thì khá là rộng rãi ha, chúng ta để được điện thoại, để 4-5 cái cũng được luôn á các bạn, tại vì nó giữ cái form rất là chuẩn luôn ha. Ở dưới đây nó có cái phần đế nè, hết sức là dễ thương luôn á. Với lại mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể ở cái form túi, cũng như là hoa bé mèo nhỏ này, cũng như là cái thân mèo mẹ nè các bạn. Nói chung là hướng dẫn cho các bạn từ A tới Z luôn ha. Rất là dễ móc. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu bé mèo này thì mình sẽ móc loại sợi dệt nha các bạn. Loại sợi dệt là khoảng 2mm á, nó khoảng cỡ 1.8 1.9 thôi, chứ cũng không có tới 2mm nữa, tùy theo cái cuộn ha. Nhưng mà mình sẽ chập đôi hai cái cọng sợi lại để mà móc, mình sử dụng hai cuộn như thế này nha. Còn những cái màu phối như là màu vàng, màu hồng, màu xanh thì các bạn có thể là sử dụng loại len tự do ha. Có sợi thì chúng ta sử dụng sợi luôn. Còn bé mèo này thì mình sử dụng loại miêu bò nè các bạn. Các bạn sử dụng loại sợi dệt cũng được nữa. Ở đây mình móc cái tai với lại cái bụng của bé mèo mẹ là sợi dệt luôn nè. Còn cái này mình móc bằng cái len màu trắng ha. Len màu trắng của cái loại miêu bò này luôn nè. Còn sử dụng một ít màu đen để mà chúng ta khâu mắt với miệng đồ với gâu rồi nè các bạn. Kim móc mình sẽ sử dụng hai size nha. Kim móc 3.5 để mà chúng ta móc cái phần thân túi, kim móc 2.0 để mà chúng ta móc cái phần bé mèo với lại phần bụng và cái hoa lá dưới thân á các bạn. Khóa kéo mình sử dụng loại 20cm nè. Chuẩn bị cho mình khoen đê để chúng ta sẽ làm cái dây đeo túi nha. Càng cua nếu mà các bạn sử dụng thêm cái loại đeo chéo nữa, keo nến để chúng ta dán nè, kim chỉ may để chúng ta khâu nè, một ít vải như thế này để chúng ta lót cái phần bụng của bé mèo nha. Rồi màu trắng để mà chúng ta sẽ làm hàng viền nè, màu trắng mình cũng sử dụng sợi dệt luôn nha. Và cái phần đế này nè các bạn, mình sử dụng cái đế tròn này ha. Bạn nào không có thì chúng ta sử dụng móc cái vòng tròn cũng được nữa. Rồi xong cái đường kính của các bạn sẽ tầm 14 đến 14.5 cm như thế này ha. Rồi các bạn sẽ áp dụng theo công thức ở phía trên giống mình, và chúng ta sẽ nẹp cái anh bát vô để mà cho nó cứng cáp hơn. Ở đây thì mình sử dụng đế da khoảng bao nhiêu đây cm này ha. Các bạn có thể là tìm mua hoặc là đặt hàng qua cái số Zalo ở phía trên màn hình. Đó là mình có cung cấp đầy đủ hết những cái nguyên liệu này luôn á. Mình hy vọng là các bạn sẽ ủng hộ mình ha. Nhớ là add cái số Zalo ở trên màn hình nha. Một ít bông gòn để mà chúng ta sẽ nhồi nè, với lại cái phần vải. Mắt dán thì chúng ta sử dụng loại mắt dán 14 ly nha, mắt dán 14 ly như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái lỗ này. Cái phần đế chúng ta sẽ để ở phía dưới nha. Rồi các bạn sẽ đâm kim, kéo cái phần sợi này qua. Các bạn móc cho mình một mũi móc xích nha. Chúng ta sẽ móc vào cái lỗ trống đầu tiên, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi làm lần lượt hết tất cả những cái lỗ trống này. Mỗi lỗ sẽ là 2 mũi móc đơn cùng một chân nha. Và các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn, và tổng số chân móc hiện tại của chúng ta sẽ là 88 chân móc ha. Ở hàng móc thứ hai chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn ha. Và bây giờ mình sẽ quy ước luôn. Mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V. Rồi như vậy ha. Với lại một lát nữa
lên những cái hàng trên thì mình có giảm mũi đó, giảm mũi thì mình sẽ đọc là mũi A. Bây giờ ở hàng móc thứ hai các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ móc 88x nha. Rồi như vậy chúng ta sẽ móc cho tới cuối hàng luôn. Mình đã móc xong hàng móc thứ hai rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ ba ha. Các bạn sẽ móc theo công thức là 10x 1v lặp lại 8 lần nha. 10x 1v lặp lại 8 lần. 3 4 5 6 7 8 9 10. Vậy là chúng ta đã xong 10x rồi. Chúng ta sẽ móc 1v ở chân móc kế bên. Rồi lặp lại cho mình cái cụm móc này cho tới cuối hàng luôn ha. 10x 1v. Như vậy hàng thứ 3 này chúng ta đã tăng 8 mũi. 8 mũi cộng với cái hàng trước 88 mũi nữa là chúng ta có được 96 chân móc ha. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết thúc hàng. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư. Từ hàng móc thứ tư tới hàng móc thứ 9, các bạn sẽ móc mỗi hàng là 96x nha. Mỗi hàng chúng ta sẽ móc là 96x. Hết hàng móc thứ tư này các bạn lại trượt mũi kết hàng và móc thêm hàng móc thứ 5, 6, 7, 8, 9. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng móc thứ 9 luôn nha. Mình đã móc xong 9 hàng rồi nè các bạn. 2, 4, 6, 8, 9 ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 10 với công thức là 23x 1v nha. Lặp lại 4 lần. 23x 1v lặp lại 4 lần. Rồi các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 10 với công thức là 23x 1v lặp lại 4 lần rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 11 và hàng móc thứ 12 ha. Mỗi hàng sẽ là 100x nha. Tương ứng với mỗi chân là 1x đó các bạn. Chúng ta sẽ móc cuối hàng móc thứ 11 rồi móc thêm hàng móc thứ 12 nữa. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng móc thứ 12 luôn nha. Mỗi hàng là 100x. Mình đã móc xong hàng móc thứ 12 rồi. Thì chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 13. Chúng ta sẽ móc giảm mũi ha. Các bạn sẽ móc theo công thức là 9x 1a và 9x 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mũi A tức là mũi giảm, hai chân móc, chân thứ 10 và chân thứ 11 chúng ta sẽ giảm lại thành một chân móc ha. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh ở phía bên ngoài này nè. Đồng thời đâm kim vào nửa cái nhánh bên ngoài của chân móc thứ 11 như thế này ha. Rồi các bạn sẽ kéo len qua hai cái nhánh đó. Chúng ta còn 2 vòng len trên kim, các bạn sẽ kéo len qua hết luôn. Đây được gọi là mũi giảm, mũi A ha. 2 chân ở đây, còn là 1 chân ở phía trên. Rồi các bạn sẽ móc thêm 9 mũi ít nữa mới hoàn thiện cái cụm móc này nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Và một cụm của chúng ta bao gồm là 9x 1a và 9x ha. Các bạn sẽ lặp lại tổng cộng là 5 lần. Ở đây được 1 lần rồi, móc thêm 4 lần nữa. Mình đã móc xong hàng móc thứ 13 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 14. Ở hàng này các bạn sẽ móc 95 mũi ít nha. Tức là mỗi chân 1 ít đó, các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn. Và mình sẽ để công thức từ hàng móc thứ 15 tới hàng móc thứ 21 ở phía trên màn hình ha. Tại vì nó sẽ lặp lại mũi ít với lại mũi A thôi. Cho nên là các bạn sẽ xem công thức cho nó dễ ha. Từ hàng thứ 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 và 21 các bạn móc theo công thức ở phía trên màn hình. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 21 rồi nè các bạn. Và chỗ cái điểm này chúng ta kết hàng nè. Các bạn sẽ để ý là hai cái chân móc ở kế bên nó mình sẽ đánh dấu lại như thế này ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ đếm cho mình nè. Đây là cái chân móc đầu tiên. 1 2 3 4 5 6 8 10 12 14 16 18 20
22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35. Cái này là cái chân móc thứ 35. Như vậy chúng ta sẽ đánh dấu hai chân móc thứ 36 và chân móc thứ 37 lại nha. Đây là chân móc thứ 36 nè, và chân móc thứ 37. Thì 74 chân móc ở hàng móc thứ 21 đó, thì chúng ta sẽ trừ ra 4 chân móc như thế này. Đây các bạn, nó sẽ chia ra thành phân nửa ha. Ở phân nửa của cái phần nắp túi á, bên đây là mình sẽ gọi là nắp A đi, mà bên đây mình sẽ gọi là nắp B ha. Các bạn sẽ sẽ móc từ cái chân móc đầu tiên cho tới cái chân móc thứ 35 và những cái hàng móc tiếp theo ở cái nắp A trước ha. Rồi cái nắp B thì các bạn sẽ lặp lại toàn bộ những cái hàng móc của cái nắp A như vậy nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc hàng móc thứ 22. Mình sẽ đọc tắt là 22A nha. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Để móc hàng móc thứ 22, các bạn sẽ móc 35x 1 2 3 4 5. Rồi các bạn sẽ móc tới ý thứ 35 nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 22A rồi. Bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, kéo ra một cái đoạn len ngắn như thế này, rồi các bạn sẽ cắt len ha. Tại vì chúng ta toàn bộ là móc những cái hàng móc mặt phải nè các bạn, chúng ta sẽ không có móc hàng móc mặt trái, cho nên là chịu khó chúng ta sẽ cắt len ha. Tới gần cuối hàng á, ví dụ như móc tới cái chỗ này đi, các bạn sẽ nẹp cái cọng len này để mà các bạn sẽ nẹp vô đây rồi móc luôn ha. Chúng ta giấu len như vậy á cho nó nhanh luôn nha, với lại nó đồng bộ họa tiết á. Tại vì lúc đầu chúng ta đã móc cái hàng này là hàng mặt phải rồi, nhưng mà nếu mà cặp đôi các bạn, nếu mà chúng ta quay đầu lại chúng ta móc mặt trái á, thì cái họa tiết nó sẽ không có được đẹp ha. Tại vì mình cũng đã có thử rồi, cho nên là các bạn sẽ không có móc như thế. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên của hàng móc này nè. Để các bạn sẽ móc hàng móc thứ 23 nha. Rồi ở hàng này chúng ta sẽ giảm mũi đầu và giảm mũi cuối ha. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích cho mình, giảm mũi đầu. Các bạn sẽ không móc vào cái chân móc đầu tiên này, chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào cái chân móc thứ hai á. Đây cũng được coi là một mũi giảm á các bạn nè. Hai chân móc chúng ta còn lại một chân móc ở phía trên này ha. Rồi những cái chân ở giữa các bạn sẽ móc là những cái mũi ít ha. Chúng ta sẽ móc 31 ít và một mũi A ở hai chân móc cuối cùng ha. Các bạn sẽ móc 1A 31x 1A ở hàng móc thứ 23 này nha. Mình đã móc xong 31x rồi nè các bạn, và mình cũng đã nẹp cái cọng len thừa vào trong mũi móc luôn nè. Còn hai chân móc cuối này chúng ta sẽ thực hiện mũi A ha. Và các bạn sẽ mũi A ở chỗ này nè, các bạn đâm kim kéo len, xong rồi đâm kim vào chân cuối kéo len, được 3 vòng len trên kim các bạn sẽ kéo qua hết một lượt như thế này luôn ha. Đây cũng được gọi là một mũi giảm á các bạn. Có nhiều cái cách giảm mũi và chúng ta sẽ thực hiện cái cách giảm mũi ẩn giống như là nãy giờ, và cái cách giảm mũi này ha. Đây được gọi là mũi A luôn nha. Rồi như vậy thì chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích đi, rồi chúng ta sẽ cắt tới cuối cái chúng ta cắt như vậy nó đỡ nè các bạn. Nẹp xong rồi các bạn sẽ hơ thôi. Đó. Rồi ở đây cũng vậy nữa, ở đầu là các bạn cũng hơ cho nó tới khi cuối cái chúng ta sẽ xong luôn nên là nó đơn giản mà ha. Và bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 24 nha. Ở hàng móc thứ 24 các bạn cũng sẽ làm tương tự luôn. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, và chúng ta sẽ kéo sợi qua, móc lên một mũi móc xích, cũng giảm mũi đầu và giảm mũi cuối nữa. Như vậy thì chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ hai ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc cho mình 29x 1A 4. Rồi 29x 1A rồi các bạn móc xong rồi cắt len luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 24 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ nối len vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích ha. Ở cái hàng này chúng ta sẽ móc là 31x nha. Vậy thì chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên luôn, móc một mũi x. Rồi các bạn sẽ móc
31 x cho tới cuối hàng luôn ha. Và bây giờ mình sẽ để cái công thức ở phía trên màn hình nha các bạn. Công thức từ hàng móc thứ 26, 27, 28, 29, 30 và 31 luôn. Tới hàng móc thứ 31 đi rồi mình sẽ gặp lại các bạn ha. Tại vì nó sẽ luân phiên mũi X và mũi A thôi. Cái gì mà trong ngoặc á, thì các bạn sẽ móc theo trong ngoặc ha. Ví dụ như trong ngoặc xong rồi cái nhân 2 thì các bạn sẽ lặp lại cái cụm đó 2 lần, rồi chúng ta sẽ móc những cái mũi móc tiếp theo từ hàng móc thứ 26 đến hàng móc thứ 31 ha. Hàng móc thứ 32 và 33 thì mình sẽ gặp lại các bạn để hướng dẫn cho các bạn móc hai cái hàng cuối đó luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng móc tới hàng móc thứ 31. Mình đã móc xong hàng móc thứ 31 rồi và chúng ta có được một cái form như thế này ha, rất là rộng rãi luôn đúng không các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 32 ha. Các bạn sẽ móc móc lên một mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ móc không móc vào chân móc này, chúng ta sẽ móc mũi giảm ở cái chân móc, hai chân móc kế tiếp, 1, hai chân móc tiếp theo một mũi giảm nữa nè, 2, 3, rồi một mũi giảm cuối cùng, 4, và móc lên một mũi móc xích rồi chúng ta sẽ cắt ha. Hàng móc thứ 33 chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân này, móc lên một mũi móc xích, chúng ta sẽ đâm kim nè các bạn, đâm kim vào chân móc thứ hai á, kéo lên, đâm kim vào chân móc thứ ba, kéo lên, đâm kim vào chân móc cuối cùng, kéo lên, được 4 vòng len trên kim. Các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn ha, và chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích và các bạn sẽ cắt sợi, rút sợi này lại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ canh chỉnh cái sợi này. Bây giờ các bạn sẽ làm cho mình cái nắp B tương tự với những cái hàng móc từ hàng móc thứ 22 cho tới hàng móc thứ 33 ở cái phần nắp B này luôn ha. Chúng ta sẽ móc từ cái điểm này nè, đây là hai cái chân móc chúng ta đánh dấu rồi, chúng ta sẽ móc từ cái chân này là 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35. Vậy là nó giống hệt như cái nắp A rồi. Các bạn sẽ móc cái nắp B hoàn thiện tới hàng móc thứ 33 ha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn để mà mình hướng dẫn cho các bạn viền lại ở chỗ những cái chân móc đánh dấu này, từ cái điểm này qua cái điểm này, và từ bên đây qua cái điểm bên đây. Và mình cũng kết thúc cái video phần 1 này tại đây luôn ha. Ở cái phần 2 mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hoàn thiện cái phần nắp túi, khâu khóa kéo, cũng như là móc hai cái lỗ tai, rồi cái thân của mèo mẹ, móc mèo con, móc hoa trang trí bé mèo, cũng như là làm cái phần dây quai và tạo cái điểm nhấn ở chỗ cái phần khóa kéo nha. Rồi mình cảm ơn các bạn đã xem hết video này nha. Hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này, cũng như là thấy hữu ích ở cái phần 1. Chúng ta sẽ gặp nhau ở phần 2 để hoàn thiện chiếc túi mèo mẹ ôm mèo con này nha. Rồi, xin chào tạm biệt các bạn nha. Nhớ like và comment ở phía bên dưới để video mình có cái lượt tương tác nha. Mình năn nỉ luôn á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gặp nhau ở phần 2 nha. Bye bye.